Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong bài giảng tuần này, tôi sẽ giúp các bạn coi cái tương lai của bạn á, chỉ với một câu hỏi thôi. Tôi sẽ biết được 5 năm nữa bạn sướng hay là khổ. Và điều đặc biệt, tôi sẽ coi hoàn toàn bằng khoa học, chứ không hề sử dụng cái gì đó về bói toán hay là tâm linh ở đây nha. Nhớ kỹ, hoàn toàn bằng khoa học. Và tôi biết sẽ có một số lượng không ít người khi mà được tôi coi xong, nó sẽ ra một cái kết quả là sẽ khổ. Thì tôi cũng sẽ chỉ cho các bạn luôn cái cách để hóa giải cái khổ đó và biến thành cái sướng. Nó đại khái như là đổi cái vận đời của mình vậy. Và tôi hứa với các bạn tôi sẽ làm được chuyện này. Một lần nữa nhớ kỹ nha, coi cho các bạn hoàn toàn là coi bằng khoa học đấy. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ha. Hồi hộp ạ, vô. Rồi ok, các bạn sẵn sàng chưa? Trước khi mà đi vào chương trình á, một thông tin rất quan trọng cho các bạn đừng quên nha. Chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng vào 7 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh YouTube của Web 5 ngày. Và cách xem rất đơn giản thôi. Các bạn chỉ cần vào YouTube, gõ từ khóa bài học kinh doanh Web 5 ngày. Sau đó sẽ thấy một cái danh sách phát có cái dấu chấm đỏ đỏ, tên là bài học kinh doanh Web 5 ngày chính chủ. Bấm vào và xem. Thì cái bài trên cùng luôn là bài mới nhất các bạn nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với cái câu hỏi mà dựa vào câu trả lời đó, tôi sẽ biết được 5 năm nữa bạn sướng hay là khổ. Câu hỏi đó là gì? Bây giờ tưởng tượng nha. Thí dụ, lương của bạn hiện tại là 8 triệu. Thí dụ thôi nha. Đương nhiên lương của các bạn có thể cao hơn, có thể thấp hơn, nhưng tôi thí dụ thôi. Lương của bạn hiện tại là 8 triệu. Bây giờ tôi có một con số khác là gấp 3 lần số lương này, 24 triệu nha. 8 nhân 3 bằng 24. Bây giờ tôi hỏi bạn một câu. Khi bạn nghe con số 24 triệu gấp 3 lần số lương hiện tại, bạn có tự tin chạm tới được cái mức lương này hay không? Bạn có tự tin không? Bạn nghĩ là mình có thể kiếm được gấp 3 lần số lương hiện tại của mình hay không? Và đương nhiên nha, con số này chiếu lệ. Với những bạn nào lương đang dưới 10 triệu, tôi đề xuất các bạn lấy một con số gấp 3 lần. Nhưng mà trên 10 triệu, các bạn hoàn toàn có thể lấy con số gấp đôi thôi là được rồi. Nghĩ tới con số đó, bạn có tự tin nghĩ rằng mình chạm tới được cái con số đó hay không? Cách bạn trả lời câu hỏi này sẽ quyết định và cho tôi biết được 5 năm nữa bạn sướng hay là khổ. Đấy, nhìn kỹ câu hỏi coi. Đó, bắt đầu vui rồi đó. Và khi mà nhìn cái câu hỏi này, tôi biết sẽ có người sẽ nói là ui, bình thường, gấp 3 lần, trời, chuyện nhỏ. Có người sẽ nói vậy, nhưng sẽ có một ông kế bên, ông nói thôi mày xạo mày ơi, xạo vừa phải thôi. Sống thực tế giùm tao một cái, 8 triệu mà lên 10 triệu là đã khó lắm rồi. Bị đặt mà gấp 3, xạo mày. Là cái ông thứ hai, ông nói là tôi trả lời là còn khuya tôi mới được. Mạnh dạn luôn, tôi sống thực tế lắm. Và có thể là ông thứ ba, ông lại nói là tôi cũng biết nữa, không biết, tự nhiên hỏi không biết. Vậy thì câu trả lời của các bạn là cái gì? Bạn trả lời giống ông nào ở trên? Hay là bạn có một câu trả lời khác? Bây giờ tôi sẽ để một cái khoảng thời gian đồng hồ chạy khoảng 10 giây ở trên màn hình. Trong thời gian đồng hồ 10 giây này chạy, các bạn kéo xuống phần comment và hãy viết ra câu trả lời của các bạn cho cái câu hỏi ở trên màn hình nha. Hãy viết ngắn gọn thôi. Và một chút xíu nữa, khi mà tôi đưa ra lời giải thích, các bạn sẽ biết được là cái comment, cái câu trả lời của các bạn thuộc về sướng hay là khổ. Thôi, làm liền nha. 10 giây, bắt đầu. Ok, hết 10 giây rồi. Bây giờ tới cái phần đáp án đây các bạn ơi. Các bạn có nóng lòng không? Các bạn có comment hết suy nghĩ của bạn ở dưới chưa? Bây giờ sẽ là đáp án. Và nó hoàn toàn là khoa học. Và vì đây là một cái vấn đề khoa học đó các bạn, nên bản thân tôi hứa với các bạn sẽ làm hết sức để giải thích, để biến cái phức tạp thành cái vô cùng dễ hiểu cho các bạn. Và tôi dành rất nhiều thời gian để làm chuyện đó, tôi hứa. Và cũng vì lý do đó đó, nên là cái cách trình bày, cái cách triển khai của tôi nó sẽ thay đổi chút xíu. Tôi sẽ giải thích trước cho nguyên lý khoa học của cái cách coi bói này cho các bạn nha.
Còn câu trả lời là liệu bạn đứng ở trong nhóm sướng hay là nhóm khổ, và cái cách khắc phục nếu lỡ bạn đứng ở trong nhóm khổ thì tôi sẽ nói ở cuối cái phần giải thích này. Và các bạn nhớ giùm cái, có thể lúc đầu bạn nghe cái lời giải thích của tôi bạn sẽ thấy nó không liên quan gì tới cái đáp án mà các bạn đang trông chờ. Tôi cố tình đó, yên tâm đi, chắc chắn nó có liên quan. Nó liên quan nhiều là đằng khác, nhưng phải coi tới cuối thì bạn mới hiểu được nó liên quan chỗ nào nha. Chắc chắn bạn mà không xem hết, bạn bỏ qua một chút nhỏ thôi thì nhiều khi nó mất công lắm. Tại vì nó sẽ làm bạn không hiểu khi mà tôi nói cái đáp án. Nên làm ơn nhớ nha, ráng coi cho hết. Giờ giải thích nè. Các bạn biết tại nước Mỹ có một nhà khoa học tâm lý vô cùng nổi tiếng và uy tín. Tên của bà là Carol Dweck. Và cái bà Carol Dweck này có một cái sự nghiệp lừng lẫy luôn. Bởi vì bà từng nghiên cứu cũng như là giảng dạy tại những cái trường phải nói là khủng khiếp. Harvard, Stanford, rồi Đại học Columbia, toàn là trường thứ dữ không à. Và trong suốt 50 năm học tập, nghiên cứu và giảng dạy về khoa học tâm lý thì bà Carol này đã có một cái phát hiện cực kỳ quan trọng về tâm lý học thành công. Bà đưa ra hai khái niệm có thể gọi là then chốt trong cái việc nhận xét đánh giá một người là liệu họ có thành công hay không nha. Khúc này rất quan trọng nè. Và tôi đang giải thích để chút xíu nữa dựa vào cái này tôi đưa ra đáp án cho các bạn nha. Vậy thì hai cái tư duy, hai cái khái niệm vô cùng quan trọng và then chốt mà bà Carol Dweck này đưa ra là cái gì? Bà cho rằng chúng ta có hai kiểu tư duy trong thành công. Kiểu tư duy thứ nhất ta tạm gọi là tư duy cứng hay là tư duy cố định. Kiểu thứ hai là kiểu tư duy tạm gọi là tư duy phát triển. Cái kiểu mà tư duy cứng người ta nghĩ rằng người thông minh, người giỏi giang, người thành công là do bẩm sinh mà thôi nha. Những người mang cái tư duy cứng này có cái suy nghĩ là cái thằng đó nó giỏi, cái thằng kia nó thành công là tại vì nó bẩm sinh là nó thông minh, tại vì nó sinh ra ở cái vạch đích rồi, nó sinh ra nó sướng sẵn rồi. Còn mình bây giờ xin lỗi nha, chạy tuột quần cũng không chạy theo nó kịp. Thua không được đâu. Nó là đẻ ra nó sướng rồi, còn mình phải lúc cúc chạy theo sao chạy nổi. Nên thôi mình thua nó là đúng rồi. Đó là tư duy cố định đó, tư duy cứng. Còn cái người ở bên tư duy phát triển, cái người có cái tư duy này thì họ quan niệm khác. Họ quan niệm là sự thông minh, sự giỏi giang, sự thành công có thể đạt được thông qua sự rèn luyện, và chúng ta sẽ phát triển dần theo thời gian nếu chúng ta biết cố gắng và tập trung cải thiện. Có nghĩa là trí thông minh thậm chí cũng có thể thông minh dần lên qua thời gian nếu chúng ta biết cố gắng. Và cái người mang cái tư duy này có cái suy nghĩ kiểu như thế này: giờ mình không giỏi thì mai sau mình sẽ giỏi, với điều kiện là mình phải biết ráng. Đó là sự khác biệt của hai cái tư duy này đó. Và nói một cách vui vẻ, nếu mà bạn có cái tư duy mà cứng, cái tư duy mà cố định thì bạn sẽ có những cái suy nghĩ giống vậy nè: nếu mình ngu thì mình ngu cả đời luôn. Nếu mình là công nhân bây giờ thì mình bây giờ tới cuối đời là công nhân mà thôi, không thay đổi được gì đâu. Tại vì mình bẩm sinh mình không có giỏi, mình không có nhanh nhạy, mình không có sáng láng. Và đặc biệt một cái kết luận luôn, nếu bây giờ mình nghèo thì coi như là đời mình khó mà giàu được lắm, trừ khi trúng số. Thành ra mấy người này hay mua vé số lắm. Và sau khi mà đưa ra những cái luận điểm, những cái nghiên cứu rất rõ ràng về hai loại tư duy là tư duy cố định và tư duy phát triển thì bà Carol này, bà đưa ra một kết luận: cái người mà mang cái tư duy phát triển có nhiều lắm khả năng để thành công trong cuộc sống này. Kể cả bạn sinh ra không có được ngon cơm như người ta thì bạn vẫn có khả năng thành công, nếu không muốn nói là thành công rất lớn. Đương nhiên nếu mà bạn có cái tư duy cố định không có nghĩa là bạn sẽ thất bại đâu. Nhất là nếu mà bạn sinh ra mà bạn làm con của một tỷ phú thì bạn có tư duy cố định, tư duy cứng cũng không sao đâu, đường nào bạn cũng giàu sụ hà. Nên thôi không tính ha, không tính với những người con của triệu phú, tỷ phú. Nhưng mà tôi nói vậy, nếu chúng ta là một người bình thường sinh ra không quá khá giả, không quá đặc biệt, giống như tôi nè, người trần mắt thịt, lui cui cùi bắp, nếu chúng ta đã bình thường rồi mà chúng ta còn mang cái tư duy cố định nữa thì đó chắc chắn là dấu chấm hết của cuộc đời chúng ta. Vì nó sai khoa học, nó sai luôn đạo lý cuộc đời.
Và đời bạn bi kịch đấy, kể cả bây giờ bạn còn trẻ cách mấy đi chăng nữa. Bạn mà có tư duy cố định, tư duy cứng á, thì đó là dấu chấm hết. Bạn sẽ không phát triển được bất cứ cái gì nữa trong cuộc đời của mình. Ok, đó là cái phần giải thích về hai loại tư duy, về cái cơ sở khoa học mà giáo sư Carol Dweck mang lại cho chúng ta. Còn bây giờ thì sẽ tới phần trả kết quả coi bói đây. Thí dụ bạn đang coi video một cách ngon lành, rồi tự nhiên bạn bận đột xuất, bạn không thể coi hết video được. Bạn muốn lưu cái video này lại để khi nào rảnh rảnh bạn coi tiếp, thì cách làm rất đơn giản thôi các bạn. Các bạn giữ ngón tay ở nút lưu ngay bên dưới video này, sau đó tích vào xem sau và bấm xong là ok. Và cái cách để khi mà chúng ta rảnh, chúng ta coi lại cái video này thì như thế nào? Rất là đơn giản thôi. Các bạn bật cái app YouTube lên, sau đó các bạn chọn cái tab thư viện và kéo xuống chọn xem sau, thì cái video chúng ta lưu nó sẽ hiện ở giữa ở đây. Rồi, giờ quý vị còn nhớ cái câu hỏi không? Giả sử lương hiện tại của quý vị là 8 triệu và quý vị nghe tới con số là gấp 3 lần 24 triệu, thì quý vị có tự tin là mình sẽ chạm lấy được và chinh phục được mức lương đó hay không? Bây giờ cách các bạn trả lời nó sẽ đưa ra kết quả nha. Trường hợp đầu tiên, ai mà trả lời là không được, nói một cách chắc chắn luôn là không được, khẳng định không có hy vọng nào để được. Những người đó cứ tưởng họ là người thực tế, họ là người sống và hiểu cuộc đời. Nhưng mà tôi khẳng định một cái điều này với các bạn, họ hơi nguy hiểm, tại vì họ mang cái tư duy gì các bạn biết không? Tư duy cố định á. Đối với họ, cuộc sống nó an bài rồi. Họ âm thầm chấp nhận một cái sự thật là cuộc đời này không có thay đổi được rồi, không có đi lên được rồi. Bây giờ và 5 năm nữa họ mặc định ngấm ngầm chấp nhận là họ cũng sẽ vẫn như thế. Tôi biết là có thể họ sẽ được tăng lương á. Bây giờ lương họ 8 triệu, có thể là họ sẽ được tăng lên 10 triệu, 11, 12 triệu. Nhưng người ta tăng là vì lạm phát, chứ không phải là người ta tăng vì ông giỏi đâu. Căn bản là ông vẫn như thế, nếu không muốn nói là đi lùi. Họ chấp nhận một điều mà họ tự dăng ra cho bản thân mình, là họ sẽ không giỏi lên, họ sẽ không thông minh lên và không cải thiện được bất cứ điều gì. Họ tin vào định mệnh rồi, đời họ là coi như là xong rồi đó. Vì đâu có tin là mình sẽ phát triển được nữa. Họ đầu hàng ngấm ngầm rồi. Và tôi chốt luôn ra cái kết quả luôn. Những người này chắc chắn cuộc đời không thể đi lên được. Và nếu tôi không muốn nói là chắc chắn khổ. Tại vì sao? Người ta nói á, cái này cũng là nghiên cứu, cuộc đời con người thể nào cũng trải qua một vài lần biến cố. Có người ít, có người nhiều, nhưng không thể không trải qua biến cố. Các bạn tưởng tượng đi, lương của các bạn cứ mãi như thế, các bạn sẽ sống khỏe lắm nếu cuộc đời của các bạn không có biến cố. Nhưng mà tôi nói rồi, cuộc đời ai cũng có biến cố. Vậy nếu biến cố xảy ra, bạn xoay sở như thế nào? Nếu biến cố xảy ra, bạn nghỉ làm, bạn mất thu nhập, bạn không có đủ tiền. Xử lý biến cố, bạn mắc nợ. Cuộc đời của các bạn sẽ từ cái điểm đó đi xuống dưới. Tôi đã giải thích chuyện này rất nhiều lần rồi. Với tôi, quan niệm giàu hay nghèo nó đặc biệt hơn người khác. Bạn giàu, bạn phải có hai thứ. Một là cuộc sống hàng ngày đầy đủ, muốn mua gì mua, không phải là hoang phí, nhưng muốn mua cái gì thì mua. Và cái thứ hai, nếu một biến cố xảy tới, bạn phải dư tiền xử lý được nó, thì đó mới là giàu. Còn bây giờ bạn đủ sống, biến cố xảy tới, bạn sẽ cắm đầu xuống đất. Tôi xin lỗi, tôi phải nói cái sự thật này có thể nó rùng rợn lắm, nhưng nó là sự thật cuộc đời. Và bạn phải nghiêm túc nghĩ về nó. Bạn phải đi lên, phải phát triển. Chứ mà bạn mang một cái tư duy cứng, một cái tư duy mọi thứ đã an bài, một cái tư duy cố định, trời ơi nó nguy hiểm lắm. Chắc chắn sẽ khổ. Nhớ giùm tôi. Đó là cái phần trả kết quả đầu tiên. Bây giờ sẽ qua tới cái đáp án thứ hai, và để coi tôi trả kết quả là cái gì ha. Bây giờ sẽ tới cái phần trả kết quả cho ông số 2. Cái ông này là cái ông mà rất là lạc quan nè. Khi được hỏi, ông trả lời là 24 triệu hả? Xin lỗi đồng chí nha, tôi rất tự tin, dư sức. Chuyện nhỏ với tôi, tưởng gì nhiều, xin lỗi nha. Xóm tôi nè, hàng xóm của tôi, lương cả tỷ, bình thường. Nên đối với tôi, 20 triệu, xin lỗi đồng chí, quá đơn giản. Tôi nghe tôi cũng thấy khoái ha. Nên là tôi hỏi dặm thêm một con nhỏ nữa. Vậy bạn có biết làm sao mà bạn đạt được 24 triệu, tức là gấp 3 lần thu nhập này không?
Ha, thì ông này ông không biết trả lời. Lạc quan vậy thôi. Chứ bằng cách nào hả? Không biết, chưa nghĩ tới. Trời ơi là trời, chắc tôi chết. Cái phần này tôi trả liền kết quả. Một là ông này sẽ khổ, và thậm chí còn khổ hơn cái ông đầu tiên nữa. Tại vì sao? Ông có thêm một cái bệnh, đó là bệnh hoang tưởng. Khi chúng ta lạc quan mà chúng ta không có một cái cơ sở để lạc quan thì chúng ta dễ hụt hẫng lắm. Bạn bảo bạn thành công, nhưng bạn thành công bằng cách nào bạn không biết. Vậy sao bạn thành công được? Tôi lặp lại một cái điều quen thuộc nha. Nếu mà nhà bạn không quá giàu mà bạn muốn thành công á, trong đầu bạn phải có một cái suy nghĩ là bây giờ mình chưa tốt, sau này mình sẽ tốt. Ít nhất bạn phải sở hữu một cái tư duy phát triển. Còn bây giờ bạn có tư duy phát triển trong người này không? Không. Tư duy của các bạn nó rối ren lên, sẽ khổ đấy. Tôi hy vọng là mấy cái bạn mà chọn cái đáp án này là chọn vui thôi, chọn để troll tôi, để chọc tôi thôi. Chứ mà tôi hy vọng là các bạn đừng có chọn đáp án này như là một cái đáp án đúng từ trong tâm khảm các bạn suy nghĩ nha. Mình phải có một cái cơ sở để mình tin đấy. Nên nha, chốt lại cái ông thứ hai này cũng khổ như thường, ten. Nếu bây giờ bạn chưa giàu, và bạn cũng không có tư duy phát triển, thì tương lai của bạn chắc chắn sẽ khổ. Qua ông số 3. Rồi, tới thời điểm này tôi hy vọng bạn sẽ hiểu mang máng về cái cách coi bói của tôi. Bây giờ tôi sẽ coi tiếp qua cái trường hợp thứ 3 ha. Coi trường hợp này là sướng hay khổ. Trường hợp thứ 3 là trường hợp những người trả lời kiểu như thế này. Tôi không biết, chưa bao giờ nghĩ tới luôn á. Không biết thiệt, sống qua ngày vui được rồi, sống tới đâu vui tới đó. Không biết, trời ơi hỏi gì trời, có suy nghĩ bao giờ đâu. Không biết, trời ơi hỏi gì bực bội à. Thôi đừng hỏi nữa nha. Đó, tóm lại hai chữ không biết. Bây giờ chúng ta lại quay trở lại với cái khái niệm cốt lõi về hai kiểu tư duy của bà Carol Dweck để coi cho cái trường hợp này. Nếu bạn không sinh ra mà giàu có và điều kiện super đầy đủ, nếu bạn không phải là con ruột của Bill Gates hay là con nuôi của Brad Pitt, thì chắc là bạn muốn thành công, trong đầu của bạn phải có tư duy phát triển rồi. Vì một người có tư duy phát triển mới có thể thay đổi được cái vận mệnh, cái tình trạng eo uột hiện tại của mình và vươn lên một cuộc sống tốt hơn trong tương lai, đúng không? Vậy thì tôi hỏi các bạn, với một cái người mà được hỏi về tương lai của mình và bảo là không biết, chưa bao giờ nghĩ tới, thì người này có khả năng sẽ sướng lên trong tương lai không? Tôi cho rằng đây là cái người bàng quan. Cái người này không có một cái hạt giống tư duy phát triển ở trong người. Cuộc đời của họ vô cùng thụ động, cuộc đời của họ tới đâu hay tới đó. Nó giống như là cây bèo, cây lục bình trên sông trên biển vậy. Nó giống như là rong rêu vậy. Gió mạnh, biển mạnh, sóng mạnh thì ok đẩy đi lẹ. Giông bão, giông tố thì dìm cho chết luôn cây bèo với cây lục bình đó. Cuộc đời trôi nổi, chưa bao giờ biết chủ động là cái gì, chưa bao giờ ngồi và nghiêm túc nghĩ về tương lai. Chết các bạn ơi, chết. Và lại phải nói đi nói lại một cái thông tin nhàm chán lắm, không muốn nói mà cũng phải nói. Đời ai cũng có biến cố. Biến cố có thể về sức khỏe, mắc bệnh, biến cố có thể về thất nghiệp, biến cố có thể là một cái điều gì đó làm cho mình tự nhiên tốn một cục tiền vô lý. Quen không? Đời ai cũng có mà. Vậy thì lúc đó cái ông bàng quan là cái ông bị động nhất. Và khổ lắm các bạn ơi. Những người mà chưa bao giờ nghĩ về tương lai, nghĩ về cuộc đời và cố gắng cho tương lai là những người hoàn toàn nằm ngay đơ ra khi cuộc đời họ gặp chuyện. Là những người mà sống và chỉ biết cầu nguyện thôi. Làm ơn đừng có bất cứ một cái điều gì không hay xảy đến với tôi. Nhưng mà điều đó làm gì có trên cuộc đời này. Tôi đề nghị các bạn hãy đi gặp tất cả những ông già, cụ già, bà già, cô bác, kể cả người lạ hay người quen, và hỏi biến cố của cụ trong cuộc đời là gì. Hãy nghe họ kể đi rồi các bạn sẽ thấy đời ai cũng có những cái khúc quanh, trời ơi. Và nhiều khi cái khúc quanh đó nó là bước ngoặt cuộc đời đấy. Và có bao nhiêu cuộc đời gặp biến cố là nằm luôn. Tôi không muốn nói mãi về biến cố trong cái bài này đâu, nhưng mà làm ơn nhớ, sống bàng quan và sống không có tư duy phát triển, nó sẽ xuất ra một kết quả khó mà giàu, khó mà sướng được lắm. Vậy thì số 3 này trả kết quả luôn, khổ ten. Qua cái thứ tư, cái cuối cùng, chắc là sẽ sướng đấy. Ok, nãy giờ có ai mà dính 3 cái kết quả kia không? Nếu mà dính 3 cái kết quả kia thì bài học sẽ nằm ở kết quả số 4. Đây là kết quả sẽ trả ra một người sướng, chắc chắn sướng. Với những người
tin là họ sẽ kiếm được gấp đôi hoặc là gấp 3 thu nhập. Và họ biết tại sao họ kiếm được. Những người này gần như chắc chắn sẽ sướng trong tương lai. Sướng ở đây là tôi nói về mặt tiền bạc nha. Còn những cái lĩnh vực khác thì tôi hẹn các bạn ở một cái chương trình khác để tôi nói rõ hơn thôi. Chứ nó cũng xem, nó cũng na ná cái công thức và cái cách hoạt động của cái quy luật này. Ai tin và biết lý do tại sao mình kiếm được gấp đôi gấp 3 thu nhập, người đó rất có khả năng thành công. Tôi nói thí dụ một ông nhân viên văn phòng đi, lương 8 triệu đúng không? Bây giờ ông tin là ông có 24 triệu. Nhưng bằng cách nào? Ông sẽ nhìn mọi nhân viên khác trong công ty. Sau đó ông rút ra kết luận, cái thằng được trả cao nhất ở công ty này chỉ có 12 triệu thôi. Nếu mà mình phấn đấu nỗ lực để trở thành một nhân viên thì maximum mình chỉ được 12 triệu thôi, không hơn được. Tại vì nhân viên cao nhất ở trong đây là 12 triệu rồi. Nên cái con đường mà mình tới 24 triệu bắt buộc phải đi một cái con đường khác. Mình phải phấn đấu để trở thành sếp, để trở thành quản lý. Đó là con đường. Thế là cái người này sẽ ra được những cái cách, những cái quyết định dựa trên cái họ muốn. Các bạn hình dung ra không? Họ muốn 24 triệu và họ biết cách nào để được 24 triệu là phải thông qua làm sếp. Nhưng mọi thứ nó còn phải chi tiết hơn nữa. Họ sẽ bắt đầu học tiếng Anh vì sếp cần tiếng Anh. Họ sẽ bắt đầu học quản lý con người, quản lý nhân sự vì sếp không quản lý được con người thì làm sếp làm cái gì. Họ quyết định họ học về kinh tế chẳng hạn, vì cái đầu nó phải to ra mới làm sếp được, đại khái như vậy và nhiều thứ khác. Và đương nhiên những người này họ kiên nhẫn với chính mình chứ. Họ biết là cái mục tiêu 24 triệu có thể là 5 năm nữa mới đạt được, chứ không phải bây giờ. Nhưng mà chuyện đó cũng không có gì để buồn, tại vì họ có cái gọi là tư duy phát triển. Bây giờ tôi nhỏ, nhưng mà mai sau tôi lớn. Tôi đâu nhỏ hoài. Điều quan trọng là tôi không đứng im, tôi phát triển. Tôi có tư duy đó. Tôi có tư duy là chỉ cần tôi cố gắng thì tôi sẽ thành công. Còn nhanh hay mau thì nó tùy thuộc vào cái mức độ tài năng của tôi. Nhưng cố gắng thì tôi sẽ thành công. Tôi sẽ khác. Và tôi sẽ cố gắng hết sức để khác. Và nếu giả sử tôi gặp thất bại bình thường, tại vì bây giờ tôi nhỏ thì tôi phải thất bại chứ. Nhưng sau này tôi lớn lên, tôi sẽ ít thất bại. Tôi phát triển hơn, tôi sẽ ít thất bại lại. Tôi hoàn thiện hơn. Những thất bại đối với tôi chỉ là tép riêu. Và chắc chắn sướng thưa các bạn. Bản thân tôi đúc kết ra một cái mô hình dựa trên những cái quan sát trong cuộc sống. Tôi có một cái công thức là 70, 20 và 10. Tôi quan sát trong cuộc sống đó các bạn, 100 người thì tôi thấy là 70 người là tầm thường. Tại vì họ có cái tư duy cứng. Những người này sẽ mãi tầm thường như thế, họ không thay đổi gì đâu. 10 người của cái nhóm cuối cùng là những người thuộc dạng tinh hoa trong một lĩnh vực nào đó. Họ quá giỏi rồi. Họ đúng là có tài năng bẩm sinh thật đấy, cộng với một cái sự cố gắng làm việc. Họ là những người mình không chạm tới được. Khó lắm. Họ là tinh hoa, giống như là trong đá banh thì có Cristiano Ronaldo, rồi Messi hay là những ngôi sao chuyên nghiệp. Tôi cho rằng họ nằm đâu đó trong khoảng 10% cuối. Vậy thì 20% ở giữa là gì? Đó là mảnh đất dành cho những người biết cố gắng và có tư duy phát triển. Bạn có tư duy phát triển, chưa chắc bạn gia nhập được cái nhóm 10%, nhưng chắc chắn bạn gia nhập được cái nhóm 20%. Và chỉ cần ở trong cái nhóm này thôi bạn đã dư dả về cuộc sống rồi. Bạn có thể tạm gọi là thành công về mặt sự nghiệp, về tài chính ở cuộc đời này rồi. Bạn dư sức sống dư dả, bạn dư sức trang trải khi gặp biến cố. Bạn tinh hoa hơn người ta rồi. Thật đấy. Và đối với tôi, vô cái nhóm 20% này thôi là quá hạnh phúc rồi. Vì hơn tới 70% những cái người mà cứ đứng mãi ở đó không bao giờ phát triển được. Nên nhớ nha, cái người trả lời là yes. Tôi biết là mình sẽ đạt được điều đó. Và tôi biết mình sẽ đạt nó bằng cách nào. Cái người mà có lòng tin là tôi sẽ giỏi hơn bây giờ. Bây giờ tôi chấp nhận là tôi dở, nhưng tôi sẽ giỏi hơn. Tôi sẽ thay đổi được. Khi tôi bỏ mồ hôi, bỏ nước mắt, bỏ công sức, bỏ năng lượng, bỏ thời gian vô, tôi sẽ thay đổi được. Người đó chắc chắn thành công. Khẳng định với các bạn, chắc chắn nha, chắc chắn thành công. Ok, như vậy là tôi đã vừa trả cho các bạn 4 cái kết quả. Đương nhiên nó sẽ còn một vài cái kết quả biến thể nữa. Nhưng khúc này khá là vui nè. Tôi sẽ để chính các bạn tự coi bói cho những tình huống đó. Tại vì tôi đã giải thích cho các bạn tư duy cố định, tư duy cứng rồi và tư duy phát triển rồi. Bạn nắm cái đó, bạn nắm cốt lõi đi, bạn sẽ đủ khả năng coi bói cho chính mình.
Và không chỉ coi bói cho chính mình mà bạn còn đủ khả năng coi bói cho người khác nữa. Dựa trên cái học thuyết của bà Carol Dweck này. Chắc chắn đấy. Thử suy nghĩ đi. Bạn sẽ biết được tương lai của mình. Và con đường duy nhất để thành công, nếu lỡ mình sinh ra không quá tài năng, mình sinh ra không phải là rớt vào gia đình một tỷ phú, đó là đổi tư duy từ việc tin vào sự bẩm sinh của thành công, của giỏi giang, của nghị lực, chuyển sang tin vào sự phát triển của một con người nếu họ biết cố gắng. Tin vào cái việc chỉ cần chúng ta cố gắng, chúng ta chưa chắc gia nhập được cái nhóm tinh hoa 10%, nhưng chắc chắn chúng ta dư sức để gia nhập nhóm 20% của công thức 70-20-10. Và như thế thôi thì cuộc sống đã rất ấm no rồi. Không đói và không thiếu thốn đâu. Nha, tôi chúc các bạn cái bài này sẽ thay đổi rất nhiều trong suy nghĩ của các bạn. Và hãy tích cực hơn từ bây giờ đi. Đừng có tin vào cái sự bẩm sinh của thành công nữa. Dẹp đi, nó sẽ giết các bạn chết đấy. Và cái này là khoa học, nó đáng để các bạn tin. Nó đáng để các bạn nghe theo. Thay đổi được rồi nha. Tất cả những gì tôi làm trên kênh YouTube của Web 5 ngày, mục đích lớn nhất là để bật cái công tắc đúng cho các bạn đấy. Làm sao các bạn có thể thành công được khi mà cái đầu của các bạn đã mang một cái suy nghĩ rất sai sót của cái tư duy cố định. No, đổi được rồi nha. Rồi, như vậy là cái bài ngày hôm nay xin phép được dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã nghe và cực kỳ cảm ơn các bạn nào đã nghe tới hết. Và tôi sẽ rất muốn nói cảm ơn một lần nữa nếu bạn làm theo phương pháp này và bạn đạt được những thành công nhất định trong cuộc sống. Thì lúc đó cái lời cảm ơn của tôi nó còn lớn hơn nữa, bởi vì tôi cảm ơn được cuộc đời này. Coi như là những gì mà tôi đã làm, đã cố gắng, nó được nảy mầm và nó được ra hoa kết trái. Tôi mong lắm những cái thông tin các bạn báo cho tôi là các bạn thay đổi được, các bạn có những thành tựu, tuy là nhỏ cũng được, nhưng như thế là quá vui rồi. Ráng lên các bạn nha. Ok, bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại vào 7 giờ tối thứ Bảy tuần sau, cũng tại kênh YouTube của Web 5 ngày các bạn nha.